sát lưng chạy không kịp à nha. Từ từ Út ơi, em đi lẹ quá, anh sợ mấy câu chúc Tết em mới chỉ anh á, nó lọt đìa lọt mương ráo trội hết à. Thiệt không? Thiệt á. Vậy là em mất công suốt buổi sáng nay chỉ anh rồi đó hả? Ghét quá à. Ủa, em đi đâu đó? Đi về lại thành phố. Sao vậy? Không dắt anh đi coi chợ Tết với gặp chồng sớm hả em? Dạ anh hả? Nói chơi thôi, chứ mấy câu chúc Tết em chỉ á, anh nhớ như in trong đầu nè, đâu có dám quên. Thiệt không? Thiệt, nghe nè. Xuân về tôi hát khúc dân ca, chúc cho xóm làng cô bác gần xa. Đời vui ruộng lúa ê hề, cây trái miệt vườn tươi tốt xum xuê. Xuân này tôi chúc cho xuôi gia, chú hai phát tài nhờ nuôi cá ba sa. Vì năm cũng trúng mấy mùa tôm, mua đất xây thêm nhà kết tình thông gia. Vì năm cũng trúng mấy mùa tôm, mua đất xây thêm nhà kết tình thông gia. Em ơi, đã lo lắm rồi, anh vẫn thèm được ngửi mùi mà non tơ trong những chiều em à. Anh thèm được dốc nước dòng sông trở về khung trời tôi mong, thèm nghe lại dòng ai vang câu hò gia diết mỗi đêm về. Hỏi khi lòng đã trót tơ dương, ai ơi chính nhớ mời dân tiền. Đất trời vào xuân khi đứng trên quê mẹ, anh đã hỏa lòng thương nhớ hay chưa? Quê hương mình đẹp như một bài thơ, do người gieo dần đều bằng bàn tay lao động. Hỡi chú hai, vì năm cô tư em bảy, xuân đến hồng tươi trên môi thắm bao người. Người ơi, rồi mình sẽ thăm dì năm ở sân trên, mừng cho dì vừa trúng vụ tôm, mới xây nhà to nhất xóm. Cả chú hai cô tư em bày, nhà nhà bội thu đều vang rộn tiếng cười. Nhưng trước hết em phải dắt anh đến một nơi, nơi mà từ lâu với anh đã là phần máu thịt. Nè, sao em ngó lơ nhưng không nghe anh nói vậy? Em dắt anh đi liền về thăm má nghe em. Vui thay cái Tết ở miền quê, mỗi độ xuân về rộn rã làng ta. Về theo
hết ghẹo người Dinh, hát câu tỏ tình trước nàng về Dinh. Về Dinh đám cưới linh đình, vui quá miệt vườn đưa rước lắm xuồng ghe. Còn đây lắc lẻo cầu tre, ai hát câu về anh cổng em nghe. Ok, nhắm mắt đi anh cổng.